Nên cầm về. Dạ. Cầm về đưa ngay các chị nghe phải cày cái này. Lần đầu ta thân tính gọi là bỏ chân lên cái gì cũng ở đây. Tôi chân tính lại nhìn còn hơi ngang đấy. Nên mà lại cầm cái này mới trình bày. Lần đầu ta là mẹ tôi tốt đấy. Nam đi không dám con cò đâu, toàn nước rác cả. Bây giờ tôi lấy chi làm gì sợ tôi biết rồi. Họ phải Chuyện bắt đầu gần sống như thế này. Kéo kéo. Đây có sự. Nam này. Cái đây sáng sao? Lại lắp đâu lại. Là 5:30. 5:30 nghe đi trước. Đi trước ở đâu mỗi năm lên chạy yên tâm. Tôi gọi là đầu. Ở đây tôi sẽ hỏi. Công việc chi đến 5:30 đi đến nhưng tôi đã ngủ dành ngon. Cái chi đó cũng dành. Và em đến em đổi được đấy. Em là dép đi nhầm với dép của vợ rồi, dép của cô để chón nha. Đi nhầm với dép mới của vợ rồi cho nên anh ấy nó phải tất cả đêm nó sáng. Đến sớm bây giờ đi về. Cái này để các bóng cửa ra lên ta đi ngủ tiếp. Được cái này đó. Thế sau đó là ba cái này đấy. Ba cái đấy giờ về mà tôi thấy bây giờ là có con cá mà tôm ngon như là hay nên là của anh chị. Thế nên thực chất là cái mũi tôm không chỉ được. Bởi vì cái chuyện chị ra tôi ấy được một nửa là cái gì ai cho chị là cái tương nhiên, đó là cái tự nhiên. Cái thực chất là mình dùng cái gì? Mình dùng cái gì? Cho nên bốn cái quan hệ lớn mà rất là đề đề thì các anh các chị đấy, cái quan hệ lớn thứ nhất là quan hệ sở hữu. Cái quan hệ lớn thứ hai là quan hệ giao dịch. Cái quan hệ lớn thứ ba là quan hệ bồi thường thiệt hại hợp đồng. Và cái quan hệ lớn thứ tư là cái quan hệ về thừa kế. Thì bốn cái quan hệ này nó nằm trong cái quan hệ tài sản. Còn cái quan hệ nhân dân rất là tiền gì thì có hai cái quan hệ lớn. Cái nhân dân thứ nhất là nhân dân gắn với tài sản. Cái nhân dân gắn với tài sản. Lớp ta có lẽ nhiều anh nhiều chị có con nhỏ, chẳng hạn con các anh các chị hay đọc cái cuốn như là Doraemon này, rồi là Harry Potter này, hoặc là các anh các chị có thể đọc cái cuốn cái từ gió, 100% tác phẩm văn học hay nhất của thế kỷ 20. Đây các anh các chị biết khi mà thứ văn là người anh bà này là tôi chưa còn đâu đi. Và cái Harry Potter thì bà đang trở thành tỷ phú đô la. Thần thoại. Tại sao từ một người nội trợ trở thành tỷ phú đô la? Bởi vì bất cứ một nhà xuất bản nào in các tác phẩm bà này phải trả tiền gì? Phải trả tiền tác quyền. Thì cái nhân dân đó là nhân dân gắn với tài sản. Hay là các anh các chị cứ nghĩ đâu thế thì cả các anh các chị có ra đi qua nó có bốc đúng kia. Đây là chủ kiện đường quạt chặt mất đầu. Bây giờ có một cái công ty trong Sài Gòn là cái đây yêu cầu là cái nhà bốc ở Nghệ An là phải bồi thường thiệt hại. Bởi vì đã sử dụng cái thương hiệu, đã sử dụng cái thương hiệu bốc. Các anh các chị biết. Thế thì cái nhân dân này là nhân dân gắn với tài sản. Hay các anh chị biết gì mình một nhạc sĩ có cái bài hát ngõ nhỏ nhà tôi ở đó, đêm nằm nghe trong tiếng gió của tiếng sông Hồng dở dang, những ngày sẽ lang thang tôi nghĩ ở tâm hồn người Hà Nội chẳng hạn. Khi mà hát Phim Trẻ và Tia thương cái bài hát của nhạc sĩ không trả tiền tác quyền thì Lê Vinh đã kiện hãng Phim Trẻ và Tia ra xuất bản và tòa thành phố Hồ Chí Minh đã buộc hãng Phim Trẻ và Tia phải bồi thường cho Lê Vinh là 35 triệu tiền tác quyền. Thì cái nhân dân này là nhân dân gắn với gì các anh các chị nhỉ? Là nhân dân gắn với tài sản. Còn cái nhân dân thứ hai là nhân dân phi tài sản. Nhân dân phi tài sản chẳng hạn như là danh từ, nhân phẩm, uy tín, quyền đặt tên cho các tác phẩm văn học nghệ thuật, quyền đưa lên khi tác phẩm được đưa vào sử dụng,
thì cái nhân dân đấy người ta gọi là nhân thân phi đại đạo. Tôi lấy một cái ví dụ như này, chẳng hạn bây giờ các anh chị coi cái chương trình ca nhạc, coi chương trình ca nhạc ở trên TV là đang có một cái bài, đó là bài Khúc hát sông quê chẳng hạn. Khúc hát sông quê thì bao giờ ở dưới góc bên trái TV là cũng có một dòng chữ chạy, ví dụ như là Khúc hát sông quê biểu diễn chẳng hạn như là anh thơ nhạc là Nguyễn Trọng Đào, thơ Lê Vi Thọ là nhạc sĩ. Các bạn nếu không nhá, thì rõ ràng ông Lê Vi Thọ ông ấy sẽ khởi điện về đề này, bởi vì cái quyền nhắc đến đây đó chính là cái quyền nhân dân cái tài sản. Và cái bài Khúc hát sông quê này là ông Nguyễn Trọng Đào ông đã phổ thơ của ông gì ạ? Ông Lê Vi Thọ là người bên Trung. Bây giờ công tác ở trong cũng là bà Điện, ông có cái bài thơ đó là cái bài Khúc hát sông quê. Cái câu mở đầu cũng viết rất hay thế này là khoan nửa đời phức tạp. Sau này ông Nguyễn Trọng Đạo ông mới viết lại là khoan nửa đời gì ạ? Khoan nửa đời phức tạp. Tôi còn nói là khoan nửa đời phức tạp. Anh trở về cũng phạm vào đồng về. Thì cái quyền đấy là cái quyền nhân thân phi đại đạo. Và những cái này cũng là cái chế định quan trọng nhất của luật gì các anh chị nhỉ? Gọi là dân sự. Và một số nội dung nữa các anh chị về có thể coi ở trong một luật dân sự. Bây giờ chúng ta sang một cái lần nữa, một cái lần nữa đó là cái thế. Chết chị này rồi cái đâu chị chết đâu chị gắn lắm này nó không có dùng bao lấy chết chặt đâu cũng chết nó đi luôn 10 phút tác động của quạt này không nhìn môn cả này môn nhìn thì môn cả này Người dưới đấy là bên thế là học lần thứ hai này. Tôi qua lần thứ hai người nhiều những cái học lần nên là đây cái kinh tế. Chúng ta đi vào cái lần thứ hai. Lần thứ hai. Ngay đưa cái này coi cho chị như này. Khi mà tôi phục vụ cái nhân về đất đai trên trường cán bộ thanh niên chính phủ, thế tôi có hỏi các cái anh thanh tra ở như khu vực miền Trung là trong cái quá trình thanh tra cái việc gì mà các anh hay gặp nhất, dai dẳng nhất, phức tạp nhất, thiếu kiến đông người nhất, thì gần như 100% các anh thanh tra để trả lời đó là vấn đề gì các anh chị nhỉ? Đó là vấn đề đất đai. Đấy mà thanh tra chính phủ công bố, thanh tra chính phủ công bố là hơn 70% các cái vụ việc khiếu nại tố cáo ở như Việt Nam chúng ta là tập trung vào cái vấn đề gì ạ? Tập trung là vào cái vấn đề đất đai. Thế tại sao đất đai lại trở thành cái vấn đề là thiếu kiện dùng dai dẳng nhất và đông người nhất? Thì nó có do rất nhiều các cái nguyên nhân, nó do rất nhiều. Cái nguyên nhân thứ nhất ấy, là do trước đây
chúng ta buông lỏng cái công tác quản lý nhà nước về đất đai, đó là cái nguyên nhân để chúng ta buông lỏng. Cái nguyên nhân thứ hai mà nguyên nhân này nó cực kỳ quan trọng, mà nguyên nhân này có thể nói là nguyên nhân chủ yếu, đó là cái hệ thống pháp luật đất đai của chúng ta nó bất cập. Nó bất cập. Nước ta có rất có lẽ có nhiều anh chị làm ở cái đất đai này, đất đai. Thế đưa ra một cái ví dụ đơn từ như thế này, đưa ra cái đơn từ. Ví dụ như là nhà nước bán đất thì bao giờ nhà nước tự ý chúng ta làm tiền, bán đi đấu giá. Tại sao người ta làm đấu giá? Đấu giá là để nâng cái giá trị của mảnh đất lên cao nhất. Còn nhà nước thu hồi đất thì nhà nước lại sử dụng cái gì ạ? Áp giá, có đúng không? Giá là nhà nước, cho nên nó dẫn đến khiếu kiện luôn. Cái gì đây? 10 người giàu nhất trên thế giới hiện nay, giàu nhất là ai các chị nhỉ? Giàu nhất là Bill Gates. Tôi mới coi cái thông tin trên Forbes hôm qua, Bill Gates là xấp xỉ 90 tỷ đô la, người giàu nhất trên thế giới. Thứ gì là Carlos Slim. Thứ ba là Ortega, thì cũng người Tây Ban Nha. Ông ta có cái chữ lịch sử thời trang trên thế giới ấy, là người giàu thứ tư là Warren Buffett, thì cũng người trong cái lĩnh vực chứng khoán. Warren Buffett này, ông ta có một cái chính sách rất hay. Ông ta kiếm được bao nhiêu tiền thì dần đến đâu ông ta có làm được tiền, dành được tiền. Ông ta tổ chức các cái bữa cơm, ai mà muốn ăn với Warren Buffett thì đi ra chương trình khoảng từ 200.000 đến 1 triệu luôn. Ăn một bữa ăn chỉ ra khoảng 200.000 đến 1 triệu luôn. Tính ra tiền là tính ra khoảng 4 tỷ, khoảng 20 tỷ. Ăn một bữa cơm ta. Ăn với nhiều người nhận được là ăn những cái món dưa hài thì cũng là ăn nó đơn giản thôi, nhưng mà chủ yếu là họ ăn ông ta để họ học hỏi các cái bí quyết để làm được. Cho nên trong bữa ăn này Buffett có ông hỏi này, Buffett đã từng biết về cái nguyên tắc làm giàu của ngài. Thì Buffett có nói một câu như này: làm giàu, muốn làm giàu thì bạn phải nắm vững 2 nguyên tắc. Nguyên tắc thứ nhất là không bao giờ để mất tiền. Nguyên tắc thứ hai là luôn luôn nắm vững nguyên tắc thứ nhất, đó là tiền bờ và về mặt khác. Đấy nên người giàu nhất trên thế giới như vậy. Thế nhưng mà đó là mình biết bây giờ vì người ta hay là cái dụng tiền biết về kinh nghiệm. Tôi có anh bạn 2 vợ chồng Việt Nam, 3 vợ chồng Việt Nam, có vợ ở Việt Nam. Nói chung là tôi có biết là rất là cái mặt là con ấy ở nhà, con ở nhà thì ông ta, từ ông ta ở với ông ta nó học rất là giỏi. Năm đầu là nghĩ vào kinh tế rất là hay về lần đầu thì nó vào năm thứ nhất, năm thứ hai, bố mẹ đi tôi bây giờ là mình kiến thức ít cô về nhưng mà về thì báo cáo với ai chị là có những cái chính sách đối với con